Thế giới anime manga không chỉ đa dạng về thể loại, phong cách hay dàn nhân vật muôn hình vạn trạng, mà còn rất biết cách khiến người xem hoa mắt chóng mặt với những hệ thống sức mạnh độc đáo. Mỗi bộ lại có cho mình những khái niệm và quy tắc vận hành riêng, có hệ thống được xây dựng chặt chẽ như một môn khoa học, có cái lại mang màu sắc huyền bí, siêu nhiên hoặc mang tính biểu tượng, cảm xúc. Chính sự khác biệt này giúp từng tác phẩm có màu sắc riêng, từ cách chiến đấu, phát triển nhân vật cho đến cách đẩy cao cao trào câu chuyện. Nào, bây giờ hãy cùng tôi điểm qua một loạt các sức mạnh tiêu biểu trong anime manga. Không quá đi sâu vào phân tích kỹ thuật, mục tiêu là giúp bạn có một cái nhìn tổng quan, dễ tiếp cận nhưng vẫn đủ thông tin để cảm nhận được nét đặc trưng của từng cái một. Mỗi cú đấm, mỗi luồng năng lượng đều có lý do tồn tại đàng hoàng của nó. Dù bạn là fan kỳ cựu hay chỉ vừa mới lạc vào thế giới này, thì đây vẫn sẽ là một hành trình thú vị. Lưu ý, đây chỉ là bài sơ lược khái niệm cơ bản, chứ không phải là bài giải thích chi tiết đào sâu vào từng góc nhỏ của các hệ thống sức mạnh nhé. Trước tiên thì tôi sẽ lựa chọn đi vào những bộ mà có một cốt lõi năng lượng ná ná nhau và mang hơi hướng phương Đông một chút. Một kiểu cốt lõi sức mạnh không nằm ở vũ khí tối tân hay cơ bắp cuồn cuộn, mà là thứ sức mạnh vô hình nhưng cực kỳ bá đạo, kiểu như nội công, khí lực mà chúng ta vẫn hay thấy mấy vị huynh đài ngồi luyện trong phim kiếm hiệp. Chúng ta sẽ mở đầu với một cái tên lão làng, là huyền thoại tuổi thơ của biết bao thế hệ, không gì khác chính là 7 viên ngọc rồng Dragon Ball. Tôi biết là trong Dragon Ball phần lớn các trận chiến thường bị đơn giản hóa thành những pha đấm đá và bắn chưởng mãn nhãn. Nhiều người bây giờ nhắc lại thì chắc chỉ nhớ đến cái chiêu Kamehameha là nhiều. Nhưng thật ra đằng sau những màn combat cháy máy đó là một nguồn năng lực vô cùng ngầu lòi, đó chính là Ki. Ki là khái niệm được vay mượn từ Chi, tức là khí trong triết lý phương Đông, đặc biệt là trong văn hóa Trung Hoa và võ thuật cổ truyền. Hiểu đơn giản thì Ki là khí bên trong con người, là năng lượng tiềm ẩn, sức mạnh chiến đấu hoặc ngắn gọn là năng lượng sống. Bằng cách vận được nó ra, một cá nhân có thể điều khiển được nó và sử dụng bên ngoài cơ thể. Điều kiện để có một nguồn Ki chất như nước cất là gì? Nếu bạn khỏe mạnh, tinh thần ổn định, không thức đến 3 giờ sáng mỗi đêm như tôi, thì khí trong người bạn sẽ hừng hực, dễ vận và dễ điều khiển. Trong các môn võ, người ta cũng thường nhắc đến vận nội công như một biểu hiện trong cách vận dụng khí để tăng cường sức mạnh từ bên trong. Thay vì chỉ dựa vào cơ bắp, mà sức mạnh thuần túy thì không phải là cơ bắp thôi, chứ luyện đến một mức độ nào đấy rồi thì anh nào anh nấy cuồn cuộn mũi đếm không xuể. Đến nỗi tôi thấy hơi tội nghiệp cho mấy cái áo của mấy ông ấy luôn. Trong thế giới của Toriyama, Ki còn bao hàm cả yếu tố tinh thần và cảm xúc. Tác giả từng lý giải rằng Ki gồm 3 phần: Genki là sinh lực, Yuki là lòng dũng cảm, Shoki là sự minh mẫn. Ki phản ánh rõ trạng thái cảm xúc của nhân vật, đặc biệt là người Saiyan, những người thường bộc phát sức mạnh khủng khiếp mỗi khi rơi vào cảm xúc mãnh liệt như giận dữ. Ki có thể được khai thác thông qua luyện tập thể chất lẫn tinh thần. Khi một chiến binh kiểm soát được Ki, họ có thể tăng cường sức mạnh, tốc độ, khả năng phòng thủ, bay lượn, tung ra các đòn tấn công bằng năng lượng, thậm chí cảm nhận được đối thủ từ xa. Tuy từng chủng loài, cách sử dụng Ki cũng khác nhau. Người trên đất cần luyện tập để nâng cao giới hạn bản thân, còn các android lại không có giới hạn Ki do bản chất vô cơ, thích xài bao nhiêu thì xài. Thậm chí trong cỏ cây hoa lá, động vật, thậm chí khí quyển đều có Ki. Goku đã tận dụng điều đó để sử dụng tuyệt kỹ Genki Dama, gom toàn bộ năng lượng sống của vạn vật thành quả cầu ánh sáng khổng lồ, tiêu diệt kẻ thù. Nếu Ki là cốt lõi năng lượng trong Dragon Ball, thì trong Naruto sẽ là Chakra. Nó cũng là một dạng năng lượng sống thiết yếu thôi, cũng kết hợp giữa thể chất và tinh thần và cho phép các nhân vật có thể thực hiện được những chiêu thức và kỹ thuật phi thường. Nguồn gốc của Chakra được bắt nguồn từ thần thụ. Nó lưu thông qua hệ thống kinh mạch, một mạng lưới các kênh dẫn tương tự như hệ tuần hoàn máu, kết nối đến từng tế bào và cơ quan trong cơ thể. Trên hệ thống này có 361 điểm huyệt gọi là Tenketsu, đóng vai trò kiểm soát dòng chảy của Chakra. Việc hiểu biết và điều khiển hệ thống kinh mạch là nền tảng cho nhiều kỹ thuật chiến đấu, đặc biệt là bát môn độn giáp. Nó cho phép người dùng mở các cổng Chakra để giải phóng sức mạnh tiềm ẩn, nhưng mà ngược lại thì cũng kèm theo mấy tệp đính kèm rủi ro lớn cho cơ thể. Chakra có thể được kiểm soát và sử dụng qua các kỹ thuật như nhẫn thuật, ninjutsu, ảo thuật, genjutsu hoặc thể thuật, taijutsu nếu muốn tăng cường hiệu quả của kỹ thuật này. Ảo thuật ở đây không phải là diễn mấy trò như kiểu hóa ra bồ câu hay biến mất trong thùng nước đâu nhé. Ảo là ảo ảnh, tức là thao túng dòng chakra của đối phương để khiến người đó chìm trong ảo ảnh. Cá nhân tôi thì thấy nó ngoài tạo ảo ảnh ra thì còn ảo ma nữa. Chakra còn có thể được biến đổi theo bản chất tự nhiên, gọi là biến đổi thuộc tính, Seishitsu Henka. Có 5 nguyên tố cơ bản: hỏa, phong, lôi, thổ và thủy. Mỗi ninja có một hoặc nhiều các nguyên tố sở trường, xác định khả năng và phong cách chiến đấu của họ. Ví dụ tộc Uchiha nổi tiếng với hỏa độn, trong khi Naruto sở hữu phong độn. Các nguyên tố này tương tác theo một chu trình.
hỏa thắng phong, phong thắng lôi, lôi thắng thổ, thổ thắng thủy và thủy thắng hỏa. Ngoài ra nếu kết hợp hai hệ nguyên tố với nhau có thể có một hệ mới, ví dụ như thủy với thổ sẽ ra mộc. Tuy nhiên, người sở hữu Rinnegan sẽ bay lắc được với cả 5 nguyên tố luôn. Chakra còn được chia thành hai dạng năng lượng âm, yin và dương, yang. Hai loại năng lượng tồn tại ngoài 5 nguyên tố cơ bản. Âm đại diện cho năng lượng tinh thần, liên quan đến sự tưởng tượng và linh hồn, trong khi dương là năng lượng thể chất, liên quan đến sự sống và cơ thể. Đó cũng chính là hai thành phần cấu tạo nên chakra luôn. Sự kết hợp hoàn hảo giữa âm và dương sẽ giúp bạn unlock được âm dương giải phóng, Om Yoton hay âm dương độn. Và tất nhiên, như mọi series dài hơi, càng về sau tác giả lại càng sáng tạo ra đủ loại chakra khác như lục đạo, tiên nhân, vĩ thú, vân vân và mây mây. Hoặc trong phần movie thì xuất hiện thêm cả Dark Chakra và Priestess Chakra. Tiếp theo thì chúng ta có Nen hay niệm trong Hunter x Hunter, một trong những loại sức mạnh thú vị và bánh cuốn không kém gì drama Hàn Quốc. Nen hay niệm là năng lực cho phép con người kiểm soát và sử dụng aura, hay còn gọi là năng lượng sống, hào quang. Nhưng mà chung quy lại thì nó vẫn là khí tỏa ra từ cơ thể thôi. Các điểm mà khí chảy ra ngoài nằm trên cơ thể gọi là các huyệt khí hoặc nút hào quang. Mọi sinh vật sống đều phát ra khí, nhưng hầu hết để nó rò rỉ như xe máy hở van vì chẳng biết cách dùng. Chỉ những ai mở được các huyệt khí và rèn luyện đúng cách mới có thể vận dụng niệm một cách chủ động và hiệu quả. Việc học niệm bắt đầu từ tứ đại hành, tức là 4 phương pháp tập luyện cơ bản nhằm nâng cao năng lực niệm. Chiền, then, giữ khí quanh cơ thể để bảo vệ. Tuyệt, zetsu, ngắt khí hoàn toàn để ẩn thân hoặc nghỉ ngơi. Cái này cũng là để né mấy thanh niên nào chuyên đi cảm nhận sát khí rồi đâm lén mình ấy. Luyện, ren, thì giúp tăng lượng khí để tăng cường thể chất. Và quan trọng nhất là phát, hatsu, là khả năng cá nhân hóa khí thành kỹ năng riêng biệt, phản ánh tính cách và cảm xúc người dùng. Từ hatsu, mỗi người sẽ được phân loại vào một trong 6 hệ niệm. Người thuộc hệ Enhancement, cường hóa, có khả năng sử dụng khí để tăng cường sức mạnh tự nhiên. Với hệ Emission, phóng xuất, người dùng có thể phóng khí ra khỏi cơ thể. Hệ Manipulation, thao túng, cho phép kiểm soát và điều khiển cả sinh vật lẫn phi sinh vật. Điển hình là Shaunach với khả năng điều khiển mục tiêu thông qua anten. Trong khi đó, người thuộc hệ Transmutation, biến hóa, có thể thay đổi tính chất của khí để mô phỏng vật chất khác, chẳng hạn như Killua biến khí thành điện. Hệ Conjuration, cụ thể hóa, lại cho phép tạo ra vật thể hữu hình từ khí, như Kurapika với những sợi xích của cậu ta. Cuối cùng, hệ Specialization, đặc chất, là dạng hiếm nhất. Hệ này là hệ Secret, như kiểu chơi xé túi mù ấy. Ai xé chúng thì bá vô tiền khoáng hậu, sở hữu một khả năng độc nhất vượt ngoài mọi quy luật, ví dụ như Neon với năng lực tiên tri. Mỗi người có khả năng tương thích cao nhất với một hệ chính, hiệu suất là 100%. Tuy nhiên họ vẫn có khả năng sử dụng các hệ khác, nhưng hiệu suất sẽ giảm dần tùy vào độ gần hoặc xa với hệ chính trên biểu đồ niệm. Hai loại liền kề hệ chính sẽ có hiệu suất khoảng 80%, hai loại xa hơn là 60%, còn loại đối lập thường là 40%. Tuy nhiên, hệ đặc chất thì là loại chơi một mình. Người dùng hệ đặc chất phải là bẩm sinh hoặc thức tỉnh khi bị cuộc đời quăng cho một cú trauma sấp mặt. Nếu bốc trúng được vào cái hệ này thì đừng mơ học lỏm được. Dù vậy nên có nằm sắt giạt bên cạnh hệ chính của bạn thì bạn cũng chịu chết. Nhưng bản thân nó thì vẫn học được các hệ khác theo quy tắc xa gần như bình thường. Chơi vậy ai chơi? Nếu chúng ta có những bài test tính cách để xem mình thuộc nhóm tính cách nào thì niệm cũng có cách test. Đó chính là thủy kiến. Đặt tay quanh ly nước có lá nổi bên trên rồi dùng phương pháp luyện tác động để xem phản ứng. Nước đổi màu, tăng mực, rung động vân vân, từ đó biết được mình thuộc hệ gì. Thủy kiến bởi vậy nên còn được gọi là bói toán nước. Nhưng mà đó mới chỉ là phần căn bản, còn cả đống kỹ thuật nâng cao như ngưng, kyo, ẩn, in, viên, en, chu, sư, lưu, ryu, vân vân và mấy mây. Đó là những kỹ thuật được tạo ra khi kết hợp tứ đại hành theo nhiều tổ hợp khác nhau, giúp cân bằng tấn công và phòng thủ. Quan trọng hơn, niệm còn là hiện thân của cảm xúc của con người bạn. Nếu cảm xúc dâng cao, bạn có thể tạo ra kỹ năng khủng vượt tầm kiểm soát. Chẳng hạn như gian nen hay tàn niệm, là thậm chí dù bạn ngắt kết nối mạng rồi thì vẫn còn khí phát ra ấy. Đúng là ảo tung trào. Chúng ta vừa tìm hiểu về chakra và niệm, và tiếp sau đây sẽ là một hệ thống sức mạnh dường như là sự pha trộn giữa hai cái đó. Hãy cùng đến với đạo trong Jigoku Raku, địa ngục cực lạc. Nghe chữ đạo đã thấy mùi triết lý phương Đông rồi. Đạo trong tiếng Nhật là Tao, được xem là nguồn năng lượng tồn tại trong mọi vật, từ sinh vật sống đến vật vô tri như đất, nước, không khí. Nó lưu thông khắp cơ thể và được sản sinh từ một nơi gọi là đan điền.
Vị trí chiến lược này nằm ở ngay dưới rốn. Nó là kiểu máy phát đạo, tạo ra dòng đạo trong người. Nếu đan điền mà hư thì xin lỗi, bạn đang xuất khỏi cuộc đời này ngay lập tức. Không có nút hồi sinh đâu, vì làm gì còn đạo luân chuyển trong cơ thể nữa mà sống. Để khai thác đạo, người sử dụng phải đạt được sự cân bằng nội tâm, chấp nhận cả mặt mạnh lẫn điểm yếu của bản thân. Đó chính là một khái niệm gọi là trung đạo. Trung đạo là một trong những nguyên lý chủ chốt của Phật giáo, dạy con người sống hài hòa với thế giới xung quanh. Hiểu đơn giản thì nó là sự cân bằng. Nguyên lý đó cũng chính là cốt lõi trong việc vận hành đạo, cả về bên ngoài lẫn bên trong. Nghĩa là người đó phải chấp nhận các lực đối lập từ bên trong trái tim họ. Cái gì cũng phải cân bằng, mạnh mẽ nhưng phải biết yếu đuối, yêu thương nhưng cũng phải thừa nhận là có lúc ghét cay ghét đắng, thiện lành nhưng lâu lâu cũng phải biết mình là cũng có hơi toxic. Chỉ khi nhận ra và dung hòa được cả những điểm khiến bạn mạnh mẽ lẫn những điểm khiến bạn yếu đuối, bạn mới có thể khai thác sức mạnh tối thượng của đạo. Nói chung đọc xong tôi tự thấy là một người mà lối sống không có healthy, không có balance như tôi thì chắc chắn là mãn kiếp cũng chẳng luyện nổi đạo rồi. Mỗi đạo mang một thuộc tính trong ngũ hành: kim, mộc, thủy, hỏa, thổ. Ngũ hành này có hệ thống tương sinh tương khắc như kiểu vòng tròn bạn bè. Kim hợp thủy, thủy hợp mộc, nhưng mộc mà gặp kim thì là thôi rồi, cãi nhau to. Hiểu rõ mối quan hệ tương thích khắc chế này giúp người dùng tận dụng ưu thế hoặc tránh điểm yếu trong giao đấu. Một dạng đặc biệt của đạo là hoa đạo, mang lại khả năng tái sinh và trường sinh bất tử. Đây là sức mạnh cốt lõi của đám thiên tiên, mấy thánh tổ sư lai giữa đạo của người và đạo thực vật. Tuy nhiên, nếu con người bình thường cố tiếp nhận loại đạo này thì cơ thể sẽ nở hoa theo đúng nghĩa đen, như cosplay cây cảnh vậy. Nói cách khác thì họ dần bị nuốt chửng bởi chính nguồn năng lượng ấy, trừ khi họ có ý chí sinh tồn cực mạnh và vượt qua được ranh giới giữa sống và chết. Việc rèn luyện đạo cũng được mô tả rất chi tiết, bao gồm các phương pháp như thiền, shuitsu, kiểm soát hơi thở, taisoku, vận hành khí trong cơ thể, shuten, luyện tập thể chất, doin và đặc biệt là bochujutsu, hay còn gọi là phòng trung thuật. Đây là phương pháp tối thượng giúp âm dương hòa hợp, yêu cầu sự hợp tác và kết nối cảm xúc giữa hai người để tối ưu hóa dòng chảy của đạo. Và nó thực chất là việc hai người nam nữ bum ba la bum với nhau trên giường thôi. Đúng là âm dương hòa quyện luôn. Gọi là phòng trung thuật, nghe nó sang hẳn đấy. Bộ tiếp theo vẫn tận dụng một yếu tố mang đậm nét truyền thống để làm cốt lõi sức mạnh. Đó chính là các kỹ thuật hơi thở của kiếm sĩ diệt quỷ trong Kimetsu no Yaiba. Đây không phải là những kỹ năng siêu nhiên kỳ ảo mà là thành quả của sự khổ luyện vượt giới hạn con người. Sức mạnh này phụ thuộc hoàn toàn vào ý chí, thể lực và tinh thần, hòa quyện thành một kỹ thuật chiến đấu đầy nghệ thuật và hiệu quả. Các kỹ thuật hơi thở là kỹ thuật điều hòa hơi thở giúp tăng cường lượng oxy hấp thụ vào máu, từ đó nâng cao toàn diện thể chất người dùng. Sức mạnh, tốc độ, phản xạ, sức bền và đặc biệt là khả năng phục hồi trong chiến đấu. Kỹ thuật này cho phép kiếm sĩ chiến đấu ngang ngửa với loài quỷ, những sinh vật có thể tái tạo cơ thể và sở hữu sức mạnh vượt trội. Điều thú vị là mỗi phong cách hơi thở đều được phát triển từ những quan sát và cảm nhận về thế giới tự nhiên, kết hợp với khả năng chiến đấu của từng người, tạo nên hệ thống năng lực phong phú và đa dạng. Khởi nguyên của tất cả các hơi thở là hơi thở mặt trời. Đó là phong cách hơi thở xuất hiện đầu tiên, được sáng tạo bởi kiếm sĩ huyền thoại Yoriichi Sugikuni. Đây là kỹ thuật duy nhất có đủ sức khiến tổ tiên của loài quỷ mư gian sợ vỡ mật. Từ hơi thở mặt trời, các hơi thở cơ bản được phát triển gồm hơi thở của nước, hơi thở của lửa, hơi thở của gió, hơi thở của sấm sét và hơi thở của đá. Mỗi dạng lại có cách triển khai khác nhau, từ nhẹ nhàng, linh hoạt như nước, nhanh và sắc bén như sấm sét, cho đến dữ dội như cơn gió lốc hay mạnh mẽ bền bỉ như đá tảng. Từ các nhanh chính này, các phong cách phụ được tạo ra phản ánh cá tính, sở trường và hoàn cảnh đặc biệt của từng nhân vật. Có thể kể đến như hơi thở của hoa, hơi thở côn trùng, hơi thở âm thanh, hơi thở sương mù, hơi thở tình yêu, hơi thở rắn, hơi thở dã thú và cuối cùng là hơi thở mặt trăng. Một phong cách hơi thở do thượng huyền nhất Kokushibo sáng tạo khi còn từng là kiếm sĩ loài người. Và khi thành quỷ thì cụ cố nội này vẫn sử dụng kỹ thuật hơi thở mặt trăng luôn, nhưng đã được búp lên ở một tầm cao mới vì có thêm huyết quỷ thuật. Khi kiếm sĩ đạt được trạng thái duy trì hơi thở ở mức tối đa cả ngày lẫn đêm, họ đã lĩnh hội được hơi thở tập trung toàn bộ, giúp cơ thể kiếm sĩ hoạt động ở hiệu suất phi thường. Khi vượt qua giới hạn sinh tồn, kiếm sĩ sẽ thức tỉnh ấn diệt quỷ và bước vào trạng thái giác ngộ. Trong trạng thái này, họ có thể nhìn thấu cơ thể đối thủ từ dòng máu, hơi thở đến chuyển động từ cơ bắp, từ đó cho phép dự đoán và né đòn chính xác. Tuy nhiên, thức tỉnh ấn diệt quỷ là một con dao hai lưỡi, nó mang lại gánh nặng lớn cho sức chịu đựng của cơ thể những người thức tỉnh. Kích hoạt ấn diệt quỷ sẽ làm giảm tuổi thọ của họ. Những ai sử dụng sức mạnh đặc biệt này đều sẽ chết ở tuổi 25. Tính đến thời điểm hiện tại, chỉ có 2 người có thể vượt qua lời nguyền của ấn diệt quỷ, đó là Yoriichi và Kokushibo.
Nhưng Kokushibo thì thực chất do đã hóa quỷ rồi nên tuổi thọ gần như vô hộ tận luôn. Tất cả những yếu tố trên tạo nên một hệ thống sức mạnh hệt như một bản hùng ca về ý chí vươn lên, về sức mạnh nội tại của những con người bình thường vượt qua nỗi đau để bảo vệ những điều thiêng liêng nhất. Bộ tiếp theo vẫn liên quan đến kiếm, nhưng cách vận hành hoàn toàn khác biệt. Hơn nữa còn là bối cảnh hiện đại, chứ không phải là cái thời nhà người người cầm kiếm hồi xưa. Trong Kagurabachi, hệ thống sức mạnh được xây dựng rất chỉn chu và hấp dẫn, xoay quanh hai yếu tố chính, yêu thuật và yêu kiếm. Tất cả đã bắt nguồn từ một nguồn năng lượng cốt lõi gọi là huyền lực, tiếng Nhật là Genryoku. Huyền lực là năng lực tự nhiên tồn tại trong mỗi con người, giống như chú lực trong Jujutsu Kaisen hay chakra trong Naruto. Con người có thể khai thác và vận hành được huyền lực sẽ thi triển ra được những kỹ năng đặc biệt gọi là yêu thuật. Nhưng không phải ai có huyền lực cũng dùng được yêu thuật. Nó đòi hỏi cả thể lực lẫn sự khai mở tâm trí. Mỗi người sinh ra sẽ mang trong mình một loại yêu thuật bẩm sinh, và việc khai thác được nó là cả một quá trình rèn luyện và vượt qua giới hạn bản thân. Một số yêu thuật nổi bật có thể chia thành các nhóm như thao túng không gian, dịch chuyển, biến đổi cơ thể, điều khiển tâm trí và sử dụng các yếu tố tự nhiên. Kagurabachi không chỉ chơi nội lực, vận nội công, tại vì ngoài yêu thuật, song song với đó còn có một hệ thống sức mạnh khác là yêu kiếm. Những thanh kiếm được rèn từ đá tích thiên thạch. Người sở hữu yêu kiếm sẽ không thể dùng yêu thuật, mà thay vào đó, huyền lực được truyền vào kiếm, chuyển hóa thành những đòn tấn công cực kỳ mạnh mẽ bằng kiếm. Mỗi yêu kiếm có hiệu ứng riêng biệt và thường chỉ nhận một chủ nhân duy nhất thông qua một nghi thức gọi là diệt mệnh khế ước. Một khi khế ước được thiết lập, chỉ người đó mới có thể sử dụng thanh kiếm cho đến lúc lìa đời. Điểm thú vị là từng thanh yêu kiếm đều có tên và những chiêu thức riêng. Ví dụ như thanh Uyên Thiên của Chihiro có thể triệu hồi cá vàng, đen, đỏ và 7 màu tương ứng với các chiêu thức hắc, xích và cầm. Mỗi con cá tượng trưng cho một niềm tin và sức mạnh khác nhau. Hai thanh Khô Vân với chiêu mình phóng ra sét kết hợp cùng kỹ năng điều khiển nước và băng để tạo thành những combo cực kỳ mãn nhãn. Hoặc như thanh Trần Đà được mệnh danh là có sức mạnh khủng khiếp vượt ngoài quy luật khế ước, đến nỗi có thể ảnh hưởng ngược lại cả người dùng. Chính nhờ sự phân tách rạch ròi giữa yêu thuật và yêu kiếm, một bên dựa vào nội tại, một bên phụ thuộc vào ngoại vật, hệ thống sức mạnh trong Kagurabachi luôn giữ được thể cân bằng. Đây chính là điểm khiến Kagurabachi không chỉ hấp dẫn về mặt hành động mà còn chứa đựng chiều sâu trong triết lý sức mạnh. Xong huyền lực rồi thì chúng ta chuyển sang chú lực trong bộ Thầy Cúng Đại Chiến. Nghe tên thì tưởng đi gọi hồn nhập xác mấy đêm rằm, ai ngờ lại là một trong những thế giới có hệ thống sức mạnh năng lượng căng như dây đàn. Chú lực hay còn gọi là Juryoku là khái niệm trung tâm trong toàn bộ hệ thống sức mạnh được xây dựng của Jujutsu Kaisen. Đó là một loại năng lượng đặc biệt sinh ra từ những cảm xúc tiêu cực của con người như sợ hãi, giận dữ, đau khổ, ghen tị, và có cả mấy pha tức tối như bò đá khi phát hiện người yêu cũ cắm sừng. Khi những cảm xúc ấy không xả, không được trị liệu, không được chữa lành, chúng rò rỉ ra ngoài và tạo thành một loại năng lượng vô hình, vô cùng nguy hiểm. Lượng chú lực thoát ra từ con người dần dần lắng đọng như trầm tích, đến một lúc nào đó sẽ kết tinh thành một thực thể gọi là chú linh, mang trong mình năng lượng tiêu cực. Mấy con này là hiện thân vật lý của các lời nguyền. Nói đơn giản là chúng được sinh ra từ cảm xúc tiêu cực của loài người, nên cứ cái gì càng khiến con người run lẩy bẩy như thiên tai, bệnh dịch hay deadline thì chú linh sinh ra từ đó càng khủng bố. Chính vì vậy nên chúng còn được gọi với cái tên khác là lời nguyền, trở thành mối đe dọa thường trực đối với nhân loại. Một lời nguyền chỉ có thể được thanh tẩy bằng một lời nguyền khác, vì thế chú linh chỉ có thể được trừ tà bằng chú lực. Đối với người bình thường, chú lực hoàn toàn không thể nhìn thấy hay sử dụng, nhưng với các thầy cúng, các chú thật sư thì đây lại là nguồn sức mạnh thiết yếu để chiến đấu và sinh tồn. Khi đã làm chủ được chú lực, các chú thật sư có thể thi triển chú thuật. Những kỹ thuật sử dụng nguồn chú lực của mỗi cá nhân để tận dụng trong chiến đấu sẽ được gọi là thuật thức. Mỗi cá nhân sẽ có một thuật thức riêng. Thuật thức gồm hai loại chính là thuật thức bẩm sinh và thuật thức kế thừa. Mỗi người một khác, phản ánh tính cách, quá khứ hoặc huyết thống của chính họ. Ví dụ như thuật thức của Megumi là thập trùng ảnh pháp thuật, của Gojo là vô hạ hạn, của Toge là chú ngôn, của Nobara là xô linh chú pháp, vân vân và mây mây. Chú lực không chỉ đơn thuần là năng lượng tạo ra thuật thức, mà nó còn đòi hỏi sự tinh tế trong cách kiểm soát. Một người sử dụng chú lực tốt không những phải giữ cho nó không bị rò rỉ lung tung beng vô ích, mà còn cần phải vận hành nó một cách có chiến lược, tạo ra nhiều kỹ thuật đặc biệt, chẳng hạn như phản chuyển thuật thức hoặc cao cấp nhất là bành trướng lãnh địa. Ngoài việc là năng lượng sống cho các chú linh và năng lượng chiến đấu cho các chú thuật sư, chú lực còn tồn tại trong chú cụ, chú vật và chú hài để mang lại năng lượng cho các vật thể này. Chú cụ là các vũ khí đã được yểm chú lực, nhờ vậy ngay cả những phi thuật sư cũng có thể sử dụng chúng để chiến đấu chống lại chú linh. Còn chú vật là lời nguyền thực sự bị trói buộc trong hình hài của một di vật nào đó.
Những di vật này thường còn sót lại từ các thời đại trong quá khứ của thế giới chú thuật hoặc là tàn tích của những chú linh và những chú thuật sư mạnh mẽ. Ngón tay của Sukuna được xem là chú vật thuộc loại đặc cấp, tức là siêu cấp nguy hiểm. Chú hài thì là những vật vô tri vô giác bị lời nguyền chiếm hữu và có khả năng tự chủ. Những loại lời nguyền này nếu xuất hiện một cách tự nhiên sẽ là thù địch với con người, nhưng khi được tạo ra bằng bàn tay bởi các chú thuật sư thì thường được sử dụng làm búp bê và con rối. Chúng có lõi hoạt động như trái tim, nhờ đó có thể hành động độc lập cho đến khi lượng chú lực được sử dụng làm nguồn năng lượng cho chúng cạn kiệt. Panda là một chú hài đột biến được hiệu trưởng Yaga Masamichi tạo ra, có tri giác và sở hữu 3 lõi. Mỗi lõi của Panda sở hữu những đặc điểm riêng biệt, cho phép cậu ta chuyển đổi chế độ theo ý muốn, biến cậu ta trở thành chú hài phức tạp nhất đang tồn tại. Hết chú lực, huyền lực thì bây giờ chúng ta có linh lực. Linh lực hay còn gọi là Reiryoku là nguồn năng lượng tâm linh tồn tại trong mọi sinh vật, từ con người cho đến các thực thể siêu nhiên như Shinigami, Hollow hay Quincy. Mỗi người đều có một mức linh lực nhất định, nhưng chỉ những ai sở hữu lượng linh lực vượt ngưỡng trung bình mới có thể thực hiện các năng lực đặc biệt. Khả năng cơ bản nhất mà linh lực mang lại là nhìn thấy linh hồn, bao gồm cả những thực thể nguy hiểm như Hollow hay các tử thần Shinigami. Việc phát ra linh lực là một hiện tượng tự nhiên phổ biến, tuy nhiên các sinh vật tâm linh cũng có thể điều chỉnh mức độ phát tán này. Điều này thường đòi hỏi kỹ năng và quá trình rèn luyện nhất định. Bằng cách hoàn toàn ngăn chặn sự rò rỉ của linh lực, một người có thể hoàn toàn che giấu sự hiện diện của mình trước những sinh vật tâm linh khác, cũng như những con người có khả năng cảm nhận tâm linh. Ngược lại, việc khuếch đại linh lực được gọi là áp lực tinh thần, Reiatsu hay linh áp. Đây được xem như là một cách phô trương sức mạnh, gây áp lực tinh thần hoặc thậm chí có thể trực tiếp trở thành một đòn tấn công. Áp lực này có thể làm tê liệt đối thủ và gây tổn thương trực tiếp cho cả những người xung quanh lẫn vật thể vô tri. Linh áp là lực được tạo ra khi linh lực của một người được giải phóng. Sự khác biệt giữa linh lực và linh áp hay Reiryoku và Reiatsu khá đơn giản. Linh lực là lượng năng lượng được tích trữ bên trong cơ thể hoặc linh hồn của một sinh thể. Còn áp lực là áp suất mà linh lực của người đó tạo ra khi phát ra bên ngoài. Nói cách khác, linh lực là năng lượng tồn tại tiềm ẩn, còn áp lực là năng lượng đang được sử dụng và có thể được những sinh vật có khả năng cảm nhận tâm linh nhận biết. Ngược lại, người sử dụng cũng có thể kiểm soát hoặc ẩn giấu linh lực của mình. Việc này đòi hỏi rèn luyện, nhưng với những ai có linh lực vượt trội, việc che giấu đôi khi đã biến thành một cơ chế tự động. Giống như cách Aizen hay Ichigo sau khi mạnh lên đã không còn bị phát hiện bởi kẻ yếu hơn. Mà đừng nghĩ việc dùng linh lực là không có giới hạn nha. Dùng nhiều thì cũng mệt, giống như bạn xài dữ liệu 4G coi YouTube suốt ngày rồi bảo sao máy nóng. Shinigami nếu tiêu tốn quá nhiều sẽ phải ăn uống để hồi phục, trong khi những linh hồn thông thường tại Soul Society thì không cần ăn gì cả. Shinigami còn có những cửa thoát đặc biệt ở cổ tay, nơi họ giải phóng áp lực. Nếu những cổng này bị bịt kín, linh lực không thoát ra được và sẽ phản lại, thiêu rụi chính cơ thể họ. Đây là một chi tiết nhỏ nhưng rất đặc trưng trong cơ chế năng lượng của Bleach. Cũng được xây dựng trong một bối cảnh khá tâm linh và hệ thống năng lực cũng tâm linh không kém, chính là Yu Yu Hakusho, hay tiếng Việt với cái tên thân thuộc hơn là Hành trình U Linh Giới. Trong Hành trình U Linh Giới, hệ thống năng lượng là nền tảng cho sức mạnh và khả năng của các nhân vật. Có 3 loại năng lượng chính: năng lượng linh hồn, tức linh khí, năng lượng yêu quái, tức yêu khí, và năng lượng thiêng, tức thánh khí. Đầu tiên, năng lượng linh hồn, hay còn gọi là Reiki, là nguồn sức mạnh cơ bản của con người. Đây là thứ năng lượng mà ai cũng có, nhưng để xài được thì hơi khó. Chỉ những ai có sự thức tỉnh tâm linh mới có thể cảm nhận và sử dụng nó. Không phải ai cũng sở hữu mức năng lượng như nhau, nó hoàn toàn cá biệt, giống như vân tay hay giọng nói vậy. Những nhân vật như Genkai hay Yusuke là ví dụ điển hình cho việc luyện tập và khai thác linh khí ở cấp độ cao. Năng lượng linh hồn có thể được chuyển hóa thành một dạng vũ khí giống như linh pháo Spirit Gun của Yusuke hay linh kiếm Spirit Sword của Kuwabara. Ngoài ra, năng lượng này cũng dùng để tăng cường sức mạnh thể chất hoặc thậm chí để chữa lành vết thương. Loại năng lượng này có mối liên hệ mật thiết với cảm xúc, và để kiểm soát được nó, con người phải hiểu rõ cảm xúc của chính mình. Điều này không chỉ là lý thuyết mà còn được chứng minh nhiều lần trong series, như khi Kuwabara bộc phát sức mạnh sau khi chứng kiến Yukina bị một con người đối xử thậm tệ, hay trong trận chiến kinh điển giữa Yusuke và Toguro M tại Đại hội Hắc Ám, khi cảm xúc phẫn nộ khiến Yusuke bộc lộ toàn bộ tiềm năng thực sự. Kế đến là năng lượng yêu quái hay Yoki, là sức mạnh chỉ có loài yêu quái mới sở hữu. Trái với linh khí của con người, yêu khí thường mạnh hơn, bền bỉ hơn và cũng chịu ảnh hưởng từ những cảm xúc tương tự. Tuy nhiên, yêu khí không tạo ra vật thể hoàn toàn từ năng lượng như linh khí, mà thường dùng để cường hóa hoặc điều khiển các vật thể thật. Ví dụ như cây roi hoa hồng của Kurama hay băng của Toya.
Một số kỹ năng mạnh như Dragon of the Darkness Flame của Hiei cũng được xếp vào dạng triệu hồi bằng yêu khí. Loại năng lượng cao cấp nhất trong truyện là năng lượng thiêng hay Seikoki. Đây là hình thái thuần khiết nhất của linh khí. Chỉ có con người mới có khả năng khai thác loại năng lượng này, và người duy nhất làm được là Sensui. Sau nhiều năm tu luyện khắt khe, thánh khí không chỉ mang lại sức mạnh vượt trội mà còn có khả năng chuyển hóa thành vật chất hữu hình, chẳng hạn như bộ giáp thép Sensui từng dùng. Điều này khiến nó khác biệt hoàn toàn so với hai loại năng lượng kia. Ngoài ba loại chính, còn hai dạng năng lượng phụ. Đầu tiên là năng lượng sống hay năng lượng sinh mệnh, được sử dụng như biện pháp cuối cùng để cứu một người nào đó khi không còn lựa chọn nào khác. Việc sử dụng toàn bộ năng lượng sinh mệnh có thể dẫn đến cái chết. Loại thứ hai là năng lượng hợp nhất. Đó là sự kết hợp giữa linh khí và yêu khí, tạo ra một dạng năng lượng mới. Nếu xếp hạng sức mạnh, thánh khí đứng đầu vì độ hiếm và sự toàn năng của nó. Yêu khí đứng thứ hai nhờ trữ lượng lớn và sự bền bỉ vốn có của yêu quái. Linh khí là nền tảng nhưng lại yếu hơn nếu không qua rèn luyện. Tuy nhiên, mỗi loại năng lượng đều có điểm mạnh riêng để đối tượng sử dụng của nó có thể khai thác, từ đó tạo ra một nền tảng sức mạnh khá logic. Thế giới tâm linh vẫn còn cách để khai thác các loại năng lượng và hệ thống sức mạnh. Trong Shaman King, toàn bộ hệ thống sức mạnh xoay quanh một khái niệm là Furyoku. Hiểu nôm na thì đây cũng lại là một dạng năng lượng tâm linh, là nhiên liệu siêu nhiên giúp các pháp sư kết nối, cảm nhận, điều khiển và chiến đấu cùng các linh hồn. Furyoku vì thế có thể được gọi là năng lượng pháp sư hay sức mạnh pháp sư. Không có nó, bạn không thể gọi linh hồn, không thể tạo kỹ thuật và gần như vô hại cho các đối thủ có khả năng dùng Furyoku. Furyoku không chỉ là một thước đo năng lực của các pháp sư mà còn là thứ phản ánh bản chất nội tâm của con người. Bạn mạnh mẽ bao nhiêu, ý chí bạn cứng rắn thế nào, trải nghiệm bạn sống ra sao, tất cả đều ảnh hưởng trực tiếp đến lượng Furyoku bạn sở hữu. Có thể nói, càng ăn hành cuộc đời thì lượng Furyoku càng dồi dào. Na ná như Rook của Magi. Trong thế giới của Shaman King, khi một người được sinh ra, họ được đại linh hồn ban cho một phần Furyoku, giống như một món quà tồn tại suốt đời. Và khi chết đi, họ trả lại nó cho vũ trụ. Vòng tuần hoàn đó tạo nên sự kết nối giữa mọi sinh vật sống, giữa thế giới người sống và thế giới linh hồn. Đặc biệt, Furyoku có thể tăng cường nhưng không qua cách thông thường như luyện tập cơ bắp hay học thêm phép thuật. Để nâng Furyoku, một pháp sư buộc phải trải qua những trải nghiệm cận tử, nơi họ phải đối mặt với cái chết, với nỗi sợ và sự trần trụi trong tâm hồn. Khi vượt qua được, linh hồn họ trưởng thành hơn, mạnh mẽ hơn và lượng Furyoku cũng tăng vọt. Đây là lý do tại sao Yo phải bước vào Yomi Cave, hang động thử thách sinh tử, và John thì phải tự giam mình trong quan tài sắt. Tất cả để bứt phá giới hạn linh hồn và Furyoku. Tuy nhiên, Furyoku chỉ là năng lượng nền. Để hiện thực hóa nó trong chiến đấu, các pháp sư sử dụng kỹ thuật gọi là Oversoul hay linh hồn nhập thể. Đây là kỹ năng cốt lõi trong mọi trận chiến của Shaman King. Pháp sư sẽ đưa linh hồn đồng hành nhập vào một vật dẫn, có thể là thanh kiếm, búp bê, nhẫn hay thậm chí là chiếc xe, rồi truyền Furyoku vào đó, tạo nên một hình thái chiến đấu đặc biệt, nơi linh hồn và vật chất hòa làm một. Nghe sao như Annabelle vậy ta? Cái gì mà chuyển linh hồn vào búp bê vậy? Một Oversoul mạnh phụ thuộc vào 3 yếu tố: linh hồn, vật dẫn và Furyoku. Linh hồn càng dày dặn kinh nghiệm, vật dẫn càng đặc biệt và Furyoku càng lớn thì Oversoul càng bền vững, mạnh mẽ và linh hoạt. Đây là dạng thể chiến đấu vừa mang tính tâm linh, vừa có sức mạnh vật lý. Oversoul có thể thay đổi hình dạng, nâng cấp theo thời gian, hoặc tiến hóa thành những dạng cao cấp hơn như Armor Oversoul hay Oversoul Merge, nơi pháp sư và linh hồn hòa làm một thực thể duy nhất. Nếu nói đơn giản, Furyoku là xăng, Oversoul là xe, linh hồn là người lái. Bạn cần cả ba để di chuyển, nhưng nếu muốn thắng được những cuộc đua khốc liệt thì chiếc xe ấy phải được độ, tài xế phải đủ bản lĩnh và bình xăng phải thật đầy. Bỏ qua các dạng sức mạnh theo hướng năng lượng, chúng ta hãy cùng điểm mặt một loại sức mạnh vô cùng độc lạ. Đó chính là Kagune trong Tokyo Ghoul, với một hệ sinh học được xây dựng vô cùng thú vị. Trong thế giới của Tokyo Ghoul, Kagune là hệ thống sức mạnh sinh học đặc trưng của loài Ghoul. Ghoul, những sinh vật hình người, chỉ có thể tồn tại bằng cách chén thịt người hoặc thịt đồng loại. Kagune được sinh ra từ một cơ quan đặc biệt gọi là Kakuho, nơi chứa các tế bào RC của Ghoul. Một Ghoul có lượng tế bào RC gấp hơn 10 lần so với người khỏe mạnh bình thường. Các RC sau khi được chuyển hóa từ các chất dinh dưỡng mà Ghoul nạp vào sẽ đi theo dòng máu và đưa đến Kakuho. Khi chiến đấu, Kakuho sẽ kích hoạt, đâm xuyên qua da và giải phóng Kagune, tạo thành những bộ phận chiến đấu có hình dạng và tính chất khác nhau tùy vào từng cá thể. Tế bào RC càng dồi dào và tinh khiết thì Kagune càng mạnh. Đây là lý do vì sao nhân vật chính Kaneki trở nên áp đảo.
Sau khi cậu hấp thụ nhiều gua khác, các tế bào RC trong cơ thể Kaneki vượt trội hơn nhiều so với các gua thông thường, cả về chất lượng lẫn số lượng. Cách này cũng ok đấy, cơ mà tốn gua quá. Kagane được chia thành 4 loại chính: Ukaku, Kokaku, Rinkaku và Bikaku. Ukaku có dạng như đôi cánh mọc từ vai, thiên về tốc độ và tấn công tầm xa nhưng tiêu hao nhiều năng lượng, phù hợp với lối đánh dứt điểm nhanh. Kokaku có hình dạng như lớp giáp hoặc vũ khí mọc từ bả vai, thiên về phòng thủ và sức bền nhưng kém linh hoạt. Rinkaku với hình dạng như xúc tu mọc từ hông, có khả năng tái tạo vượt trội nhờ tế bào RC dạng lỏng, thích hợp cho những cuộc đối đầu dài hơi dù dễ bị phá vỡ. Cuối cùng, Bikaku mọc từ xương cụt, có hình dạng như đuôi và được xem như là loại cân bằng nhất. Dù không quá nổi bật nhưng cũng không có điểm yếu rõ rệt, rất phù hợp với lối đánh toàn diện. Ngoài 4 loại cơ bản, còn tồn tại một biến thể đặc biệt gọi là Kakuja. Hình thái đột biến một khi Go ăn quá nhiều đồng loại, khiến Kagane phát triển thành lớp giáp toàn thân, gia tăng sức mạnh vượt trội, nhưng bù lại cũng rất giống ngôn từ của bố tôi khi say, tức là dễ mất kiểm soát đấy. Một số Go còn sở hữu nhiều Kagane cùng lúc, chẳng hạn như Nutcracker với cả Kokaku và Bikaku. Hệ thống Kagane không chỉ tạo nên sự đa dạng về hình thái và chiến thuật mà còn tồn tại một mối quan hệ tương khắc rõ rệt. Ukaku khắc chế Bikaku, Bikaku khắc chế Rinkaku, Rinkaku khắc chế Kokaku và Kokaku lại khắc chế Ukaku. Tuy nhiên, chiến thắng trong trận chiến còn phụ thuộc vào kỹ năng, kinh nghiệm và hoàn cảnh thực tế, chứ không đơn thuần chỉ dựa vào loại Kagane sở hữu. Từ thế giới ngập tràn máu me của Tokyo Ghoul, ta bước sang một thực tại khác cũng quá dị không kém, Chojin X. Vẫn là tác giả Ishida Sui, nhưng lần này ông tiếp tục thể hiện niềm đam mê với các dạng tiến hóa sinh học theo một cách khác. Trong Chojin X, những người được gọi là Chojin sở hữu năng lực siêu phàm, bắt nguồn từ một loại tế bào đặc biệt mang tên siêu tế bào, Super Cells. Chúng cho phép họ điều khiển các hạt phổ quát, Universal Particles. Đó là thành phần cấu tạo mọi vật thể trong vũ trụ để tạo ra, biến đổi hoặc tác động lên thế giới theo những cách phi thường. Nhưng điều đặc biệt là sức mạnh ấy không ổn định. Nó biến đổi theo cảm xúc, khao khát và mức độ rủi ro mà người đó dám đối mặt. Càng bị đẩy đến bờ vực, sức mạnh của Chojin càng bộc phát dữ dội đến mức đánh mất cả bản thân. Đó là lúc họ bật mốt khủng điên siêu cấp, tức cuồng loạn ấy, hay còn được gọi là trạng thái Chaos. Trong trạng thái này, các Chojin sẽ mất kiểm soát hoàn toàn. Năng lực của các Chojin được chia làm 3 nhóm chính. Đầu tiên là Shifter, đại khái nhóm này có thể biến đổi cơ thể, chẳng hạn như quái thú hóa. Nhóm thứ hai là Creator, tức là có thể tạo ra các vật chất như khói hoặc sắt. Cuối cùng là năng lực kép, là sự kết hợp giữa cả hai loại trên. Trong đó, nhóm Chojin quái thú hóa là một nhánh đặc biệt, có thể tiếp nhận đặc điểm sinh học của động vật để gia tăng sức mạnh thể chất, như bay lượn, chạy nhanh hoặc đánh hơi. Họ còn có khả năng giao tiếp với thú vật. Quái thú hóa lại chia thành hai dạng: quái thú hóa toàn phần khi toàn cơ thể biến đổi và sức mạnh tăng vọt, và quái thú hóa một phần khi chỉ biến đổi từng bộ phận với độ chính xác cao, đòi hỏi khả năng điều khiển tốt hơn. Mỗi Chojin đều sở hữu khả năng Raise, đó là năng lực đặc trưng của mọi Chojin bắt nguồn từ khát vọng sống, một bản năng cơ bản của con người. Nó cho phép Chojin hồi sinh và phục hồi sau những thương tổn chí mạng, tái tạo hoàn toàn cơ thể. Raise có thể được kích hoạt 2 đến 3 lần mỗi ngày, tùy thuộc vào năng lượng và ý chí của cá nhân. Thông thường, Chojin luôn ở trạng thái Raise nhưng ở mức độ nhẹ, nghĩa là họ tự động hồi phục, mặc dù điều này có thể bị ngăn chặn. Nhưng đừng vội vui vì mỗi lần Raise là mỗi lần bạn mất đi một phần nhân tính, ngày càng tiến gần đến cái chết và phải vượt qua giới hạn con người để được tái sinh. Hồi sinh nhiều quá, đến lúc soi gương chẳng biết mình là thứ gì nữa luôn. Không phải ai cũng có thể trở thành Chojin, họ cần sở hữu một thứ gọi là tư chất Chojin, có thể được truyền lại, lây nhiễm hoặc thức tỉnh khi bị dồn nén bởi cảm xúc hay xì chét cực độ. Sau khi sống sót qua trạng thái Chaos lần đầu tiên và quay lại trạng thái bình thường, họ chính thức được công nhận là Chojin. Từ những sức mạnh có nguồn gốc sinh học, chúng ta chuyển sang một hệ thống chiến đấu cũng vẫn dựa trên sinh học nhưng kết hợp với các yếu tố được công nghệ hóa hơn. Trong Guilty Crown, hệ thống sức mạnh không đến từ phép thuật hay tu luyện mà bắt nguồn từ một chuỗi các sự kiện sinh học công nghệ đan xen với nhau, với 3 khái niệm gắn bó chặt chẽ: Apocalypse Virus, Void Genome và Void. Tất cả bắt đầu khi một thiên thạch mang tên Apocalypse Virus rơi xuống trái đất, mở ra một thảm họa sinh học chưa từng có. Virus này có khả năng kết tinh cơ thể con người, biến họ thành những khối tinh thể. Khi bị nhiễm virus, con người sẽ dần bị kết tinh và chết. Tuy nhiên, Apocalypse Virus không chỉ đơn thuần là kẻ hủy diệt. Ở một khía cạnh khác, nó tái cấu trúc DNA con người.
tạo ra điều kiện di truyền đặc biệt khiến một số người, đặc biệt là thế hệ sinh ra sau thảm họa, bắt đầu mang trong mình tiềm năng bí ẩn. Tiềm năng đó chính là Void. Void là hiện thân vật lý của tâm hồn con người, được hình thành nhờ biến đổi gen dưới tác động của virus. Một điểm đặc biệt nằm ở chỗ các Void không được mã hóa từ phần gen bình thường, mà đến từ những vùng intron. Phần DNA được xem như là vô dụng vì không mang thông tin mã hóa protein. Nhưng chính Apocalypse Virus đã đánh thức những vùng intron này, khiến chúng trở thành nguồn dữ liệu cảm xúc, giúp phản chiếu nội tâm mỗi con người. Mỗi Void mang hình dạng và công năng riêng biệt, phản ánh sâu sắc tâm lý, cảm xúc hoặc vết thương tinh thần của chủ nhân. Nói cách khác, Void giống như hình hài mô phỏng lại tâm hồn của mỗi người sở hữu. Do đó nó có rất nhiều dạng, có Void có hình dạng là một chiếc khiên, có Void lại là băng cứu thương, rồi kéo kìm kiếm các thứ đủ cả. Void cũng có thể thay đổi nếu con người thay đổi, chẳng hạn như khi họ trưởng thành, vượt qua nỗi đau hoặc tìm được bản ngã của chính mình. Để khai thác được sức mạnh này, con người đã tạo ra Void Genome. Về căn bản thì đó là một chuỗi gen được chứa trong một cái ống hình trụ gọi là Trigger Genome. Khi tiêm Void Genome vào cơ thể, nó sẽ ban cho người sử dụng một năng lực gọi là Power of the King. Nếu người đó có cấu trúc DNA tương thích, họ sẽ sống sót và nhận được năng lực này. Còn nếu không, xin gửi tới người anh em bó hoa tươi thắm, Rest in peace my bro. Khi ống Trigger Genome được sử dụng, Power of the King sẽ gắn liền với cánh tay người dùng. Khi được kích hoạt, một dấu ấn đặc biệt sẽ hiện lên trên tay họ, tùy thuộc vào từng người. Power of the King không tạo ra Void, mà hoạt động như một công cụ giải mã và triệu hồi. Nó cho phép người sở hữu nhìn thấy, tiếp cận và rút Void từ người khác, biến cảm xúc vô hình thành vũ khí hữu hình. Tuy nhiên, sử dụng Void cũng chẳng phải là một khả năng hoàn hảo. Nếu Void bị giữ ngoài cơ thể quá lâu hoặc bị phá hủy, chủ nhân của nó sẽ chết do cơ thể tan rã vì kết tinh. Chính vì vậy, mỗi lần rút Void là một canh bạc với sinh mạng của người khác. Đúng là đời không như anime, mọi chuyện chẳng bao giờ suôn sẻ dễ dàng cả. Các bà quan, đây là anime mà nhỉ? Thôi bỏ qua đi. Tiếp theo hãy cùng đến với một con hàng xưa nhưng đến tận bây giờ vẫn chưa tiến đến hồi kết, khiến fan bộ này đã hóa hết thành hiệu cao cổ. Xin giới thiệu D. Greyman. Vô cùng nổi bật trong hệ thống sức mạnh của D. Greyman là Innocence. Đây là một chất liệu thần thánh và là nguồn gốc sức mạnh tối thượng mà tổ chức Black Order sử dụng để chống lại thế lực hắc ám. Từng được nền văn minh cổ đại gọi là tinh thể của thần. Innocence có khả năng liên kết với những cá nhân đặc biệt được gọi là Accommodator để tạo ra vũ khí Akuma. Đây là loại vũ khí duy nhất trên trái đất có thể tiêu diệt Akuma, đồng thời giải thoát linh hồn bị phong ấn trong chúng khỏi sự chiếm hữu của Dark Matter, vốn là nguồn năng lượng tà ác của Millennium Earl và gia tộc Noah. Mỗi Accommodator có một tỷ lệ đồng bộ với Innocence, phản ánh mức độ gắn kết giữa họ. Tỷ lệ này càng cao, sức mạnh càng lớn. Bây giờ, chuyện gì xảy ra nếu bạn là một Accommodator không đủ duyên với Innocence? Khi tỷ lệ đồng bộ giữa bạn và Innocence tụt xuống còn 0%, thì bạn sẽ biến thành Fallen One, một sinh vật bị tha hóa. Nghe như kiểu thiên thần sa ngã ấy nhỉ? Rồi ngược lại, nếu bạn đặt ngưỡng 100% thì sao? Lúc đó thì còn gì để nói nữa đâu. 100% là ngưỡng Critical Point, tức là điểm bùng phát. Bạn sẽ bùng nổ và thức tỉnh một năng lực khủng khiếp, bá vãi cả đám. Điểm thú vị là Innocence có ý thức riêng ở một mức độ nhất định. Nó có thể phân biệt đâu là Accommodator, đồng thời có thể trừng phạt những người phản bội đức tin vào Chúa. Chẳng hạn như trong trường hợp của Sumandak, người đã trở thành Fallen One sau khi phản bội Black Order và ý chí của Innocence. Innocence đôi khi cũng hành động cực đoan trong việc tiêu diệt Akuma, như việc Innocence ký sinh của Alan Walker nhiều lần tự động chiếm quyền điều khiển cơ thể anh để chống lại những mối đe dọa mà nó nhận diện. Hiện có 3 loại Innocence chính. Innocence trang bị là loại phổ biến nhất, được gắn vào một vật thể như vũ khí, áo giáp để chiến đấu. Innocence ký sinh là loại thứ hai. Loại này hiếm và mạnh, gắn trực tiếp vào cơ thể người dùng, trở thành một phần cấu trúc sinh học. Nhờ vậy, tỷ lệ đồng bộ thường rất cao, khả năng hồi phục cũng vượt trội. Nhưng đổi lại, Exorcist dạng này cần lượng thức ăn lớn và tuổi thọ cũng bị rút ngắn. Cuối cùng là Innocence tinh thể. Đây là dạng tiến hóa từ Innocence trang bị, sử dụng chính máu của Accommodator để hình thành vũ khí cá nhân hóa. Khi được uống vào, Innocence trào ra từ những vết thương vĩnh viễn trên cơ thể và tạo thành những vũ khí có hình thái độc đáo. Ngoài ra còn có một dạng Innocence đặc biệt là Apocryphos, một thực thể có tri giác tồn tại hơn 7.000 năm. Nhiệm vụ duy nhất của nó là bảo vệ Heart of Innocence, mảnh Innocence cốt lõi, nguồn sức mạnh cho toàn bộ các mảnh Innocence còn lại. Nếu Heart bị hủy diệt, tất cả Innocence trên thế giới cũng sẽ tèo luôn. Chúng ta sẽ tiếp tục với sự kết hợp giữa nội tại và các vũ khí trong Soul Eater.
Sức mạnh cốt lõi ở đây đến từ linh hồn, cụ thể là sóng linh hồn hay soul wavelength. Hiểu đơn giản thì đó là âm thanh hoặc nhịp điệu của linh hồn mỗi người. Sóng linh hồn mang theo những đặc điểm nhất định của mỗi cá nhân. Tưởng tượng nó giống như một cái playlist của Spotify mà qua đó người khác sẽ biết được bạn là ai, bạn là người như thế nào, thích màu hồng hay ghét sự giả dối. Sóng linh hồn là nhân tố cốt lõi để vận hành hệ thống sức mạnh xoay quanh hai nhóm chính: Demon Weapons, những người có thể biến hình thành vũ khí, và Mindsters, những người sử dụng Demon Weapons trong chiến đấu. Demon Weapons là con người nhưng mang trong mình DNA vũ khí, cho phép họ hóa thân thành một loại vũ khí cụ thể. Còn Mindsters là những người có khả năng cảm nhận linh hồn, gọi là Soul Perception. Họ có thể thấy được linh hồn người khác và cảm nhận được sóng linh hồn. Lưu ý là thấy được linh hồn chứ không thấy được sóng linh hồn nhé. Đã gọi là sóng thì làm sao mà thấy được, mà chỉ có cảm được thôi. Giống như khi chúng ta nhìn vào một con người thì cá tính của họ là thứ vô hình, nhưng chúng ta vẫn có thể cảm nhận được họ là người như thế nào thông qua trực giác hoặc giao tiếp. Mỗi Mindster thường ghép cặp với một vũ khí duy nhất. Khi một Mindster và một Demon Weapon có sóng linh hồn tương thích, họ có thể đồng bộ hóa và đạt trạng thái cộng hưởng linh hồn, Soul Resonance, giúp khuếch đại sức mạnh và mở khóa các kỹ năng đặc biệt. Tương thích ở đây nghĩa là sóng linh hồn của cả hai phải match đến từng beat một. Lệch nhịp là không những đánh không ra chiêu mà còn có thể làm ra mấy pha tự hủy nữa. Sóng linh hồn không chỉ là năng lượng chiến đấu mà còn phản ánh tâm lý, cảm xúc và tính cách của một người. Có nhiều loại sóng đặc biệt tồn tại trong thế giới này, mỗi loại mang một ảnh hưởng riêng đến tâm trí và linh hồn. Healing Wavelength là làn sóng mang tính chữa lành, có khả năng xoa dịu cảm xúc, ổn định tinh thần và thậm chí ngăn chặn sự điên loạn. Trái ngược với nó là Murderous Wavelength, sinh ra từ cơn giận dữ bị dồn nén. Loại sóng này giúp tăng cường sức mạnh đáng kể, nhưng nếu không kiểm soát tốt, linh hồn của người sử dụng có thể thành pháo hoa luôn, nổ bốp bốp. Bên cạnh đó, Madness Wavelength là một làn sóng nguy hiểm có thể khiến người khác rơi vào trạng thái điên loạn. Để đối đầu với nó, tồn tại Anti-Demon Wavelength, một loại sóng thanh tẩy có khả năng xua tan ảnh hưởng tiêu cực từ sự tha hóa của Madness. Và cuối cùng, Death's Wavelength là dạng sóng sức mạnh hủy diệt khủng khiếp. Sóng linh hồn có thể tiết lộ tính cách, cảm xúc thực sự, sự tương thích giữa người với người. Có những cặp dù giống nhau về tính cách vẫn không cộng hưởng được, vì giống nhau quá mức đôi khi cũng gây lệch pha. Ngược lại thì cũng có trường hợp một Mindster kết hợp được với hai Demon Weapons, với điều kiện là sóng của cả ba phải tương thích với nhau. Cũng xuất phát từ trí tưởng tượng cháy bỏng của tác giả Atsushi Okubo, hãy cùng nhảy vào biển lửa để tìm hiểu về hệ thống sức mạnh trong Fire Force. Cháy như Free Fire là cái câu mà xài để mô tả bộ này thì bao hợp. Ở đó con người bốc cháy theo đúng nghĩa đen luôn, và tất cả đều có nguyên do của nó. Hệ thống sức mạnh của Fire Force xoay quanh một hiện tượng siêu nhiên gọi là hỏa bộc hóa. Con người sở hữu khả năng siêu nhiên về lửa và được chia thành các thế hệ với cơ chế và đặc điểm năng lực khác nhau. Thế hệ thứ nhất chính là những hỏa nhân Infernos. Vốn dĩ họ là con người nhưng bị hỏa bộc hóa. Hiện tượng này khiến cơ thể họ tự bốc cháy và biến họ thành cục than di động. Mô tả kỹ lưỡng thì đó là một sinh vật rực lửa, có màu đen, tính cách trở nên cuồng nộ, chỉ biết hủy diệt. Quá trình biến thành hỏa nhân diễn ra khá đau đớn và nguyên nhân gây tử vong đáng sợ nhất và là mối nguy hiểm cho toàn thế giới. Họ có thể phóng ra những quả cầu lửa và nhận được sự gia tăng đáng kể về sức mạnh và sự nhanh nhẹn sau khi biến thành hỏa nhân. Ưu điểm là rất rực lửa, rất bùng cháy, nhưng nhược điểm là cháy kiểu đấy thì hết cứu. Cách duy nhất được biết để giết được hỏa nhân là phá hủy lõi của chúng, thường nằm ở phần ngực. Thế hệ thứ hai là những người đã thích nghi với hỏa bộc hóa, có khả năng kiểm soát và điều khiển ngọn lửa dù không thể tự tạo ra lửa. Đây là mấy người hay xin tí lửa điển hình này. Họ có thể dập tắt hoặc điều khiển cả ngọn lửa từ thế hệ thứ nhất và thế hệ thứ ba, cho thấy khả năng phòng thủ trước lửa vô cùng lợi hại. Đây là những người mang lối chiến đấu thiên về kỹ thuật và chiến thuật. Maki là một điển hình của thế hệ thứ hai. Thế hệ thứ ba là những người có thể tự tạo ra lửa từ cơ thể. Họ sở hữu Ignition Ability, tức là khả năng phát hỏa độc nhất của mỗi cá nhân. Mỗi người lại có cách sử dụng khác nhau, từ tạo lửa ở bàn chân để bay như Shinra hay tạo kiếm plasma như Arthur. Tuy nhiên, sức mạnh này phụ thuộc vào lượng oxy trong cơ thể và việc lạm dụng có thể dẫn đến hiện tượng quá tải nhiệt. Ngoài 3 thế hệ chính, series còn giới thiệu khái niệm về thế hệ thứ tư, những người sở hữu Adola Burst và có khả năng kết nối với chiều không gian khác thông qua Adola Link. Đây là một dạng lửa thần thánh mang sức mạnh vượt giới hạn con người. Nguồn gốc thực sự của sức mạnh lửa trong Fire Force không chỉ bắt nguồn từ hiện tượng hỏa bộc hóa mà còn gắn liền với một thực thể và chiều không gian siêu nhiên mang tên Adola. Đây là một chiều không gian song song với thế giới con người, nơi tồn tại một loại lửa khác biệt gọi là Adola Burst, ngọn lửa nguyên thủy,
thuần khiết và có sức mạnh vượt qua mọi giới hạn vật lý. Ngọn lửa bình thường mà thế hệ thứ 2 và 3 sử dụng thực chất là hệ quả gián tiếp từ ảnh hưởng của Adola đối với thế giới con người. Trong quá khứ, con người từng sử dụng một cỗ máy gọi là Amaterasu, vận hành bằng một Adola Burst để cung cấp năng lượng cho toàn thế giới sau một đại thảm họa toàn cầu. Amaterasu nằm trong thế giới con người nhưng chạy bằng lửa từ thế giới khác, chính là Adola. Việc dựa vào nguồn năng lượng siêu nhiên này cũng đồng nghĩa với việc vô tình mở ra cánh cổng giữa hai thế giới, kéo theo hiện tượng hỏa bộc hóa, sự xuất hiện của hỏa nhân và cả những tổ chức cực đoan như nhà truyền giáo hòng kiểm soát sức mạnh này. Cùng là sức mạnh về lửa, nhưng trong Katekyo Hitman Reborn, chúng ta lại đến với một khái niệm gọi là ngọn lửa Dying Will. Đây là dạng năng lượng đặc biệt được tinh luyện từ chính sinh mệnh và ý chí của con người, thể hiện sức mạnh nội tại và quyết tâm sống mãnh liệt. Ngọn lửa này thực chất là năng lượng vật chất hóa từ trạng thái tinh thần và cảm xúc mãnh liệt, gọi chung là ý chí quyết tâm. Trong Katekyo Hitman Reborn, nguồn năng lượng sống được gọi là Wave Energy, tồn tại trong mọi sinh vật và sẽ được đánh lửa thông qua các xúc tác phù hợp. Ví dụ điển hình của xúc tác là những chiếc nhẫn Von Gola mà Suna và các Guardians của cậu sử dụng. Khi tập trung vào ý chí của mình như bảo vệ bạn bè, tình yêu hoặc thậm chí là lòng hận thù, họ sẽ dẫn Wave Energy trong cơ thể vào chiếc nhẫn và đánh lửa để tạo ra ngọn lửa Dying Will. Ngọn lửa Dying Will không chỉ là biểu hiện của sức mạnh thể chất mà còn phản ánh trạng thái tinh thần của mỗi người sử dụng. Mỗi ngọn lửa mang một thuộc tính riêng biệt, được xác định từ khi sinh ra và không thể thay đổi thông qua luyện tập. Độ tinh khiết của ngọn lửa phản ánh mức độ quyết tâm và ý chí của người dùng. Ngọn lửa càng tinh khiết, quyết tâm càng bốc, thì sức mạnh càng cháy. Có hai nhóm chính của ngọn lửa Dying Will: ngọn lửa của bầu trời hay thiên hỏa và ngọn lửa của mặt đất hay địa hỏa. Thiên hỏa là ngọn lửa mang theo đặc tính của bầu trời. Với những ngọn lửa thuộc loại này, chúng được đặt tên theo hiện tượng thời tiết, bao gồm sky, bầu trời, storm, bão, rain, mưa, sun, mặt trời, lightning, sét, cloud, mây và mist, sương mù. Mỗi loại ngọn lửa này không chỉ có màu sắc đặc trưng mà còn mang những đặc tính riêng biệt, ảnh hưởng đến phong cách chiến đấu và khả năng của người sử dụng. Ngọn lửa của mặt đất được sử dụng bởi gia tộc Shinmon cũng bao gồm 7 thuộc tính: mặt đất, rừng, núi, đầm lầy, băng, sa mạc và một loại chưa được đặt tên. Khả năng cao là kim loại. Những ngọn lửa này phản ánh các yếu tố tự nhiên của đất, đối nghịch với bầu trời. Chúng mang lại cho người dùng những khả năng độc đáo như điều khiển trọng lực, tạo ra thực vật hoặc gây ảo giác. Ngoài ra cũng có những ngọn lửa đặc biệt không thuộc vào hai nhóm chính trên, chẳng hạn như lửa phẫn nộ của Xansus hay lửa bóng đêm. Và dù trong cơ thể mỗi người có thể tồn tại nhiều dòng Wave Energy tương ứng với nhiều loại ngọn lửa khác nhau, đa số chỉ có thể đánh lửa và sử dụng một loại duy nhất. Tuy vậy, vẫn có những cá nhân đặc biệt có thể kích hoạt nhiều loại hoặc kết hợp các loại lửa lại với nhau. Nếu bạn là một người đam mê thao túng tâm lý người khác, thì có lẽ Geass chắc chắn sẽ là một loại sức mạnh vô cùng phù hợp với bạn. Geass là một trong những yếu tố trung tâm trong code Geass. Nó được gọi là sức mạnh của các vị vua, là một loại năng lực siêu nhiên mang hình dạng con mắt phát sáng, thường xuyên xuất hiện ở một bên mắt người sở hữu. Sức mạnh này không cố định mà thay đổi tùy theo từng cá nhân, chẳng hạn như khả năng điều khiển hành vi, đọc suy nghĩ hay thay đổi ký ức. Người muốn sở hữu Geass phải ký khế ước với một code bearer, một thực thể bất tử như CC hoặc VV. Sau khi có Geass, năng lực này sẽ dần mạnh lên theo thời gian và số lần sử dụng. Tuy nhiên, nếu người dùng thiếu ý chí kiểm soát, Geass có thể vượt khỏi tầm kiểm soát, trở nên mất kiểm soát và sẽ luôn trong trạng thái kích hoạt như trường hợp của Mao. Geass thường chỉ xuất hiện ở một mắt lúc đầu, nhưng khi phát triển đến mức cao nhất, nó sẽ hiện ra ở cả hai mắt. Lúc này người dùng có thể kích hoạt nó theo ý muốn và sức mạnh đạt đến mức có thể chiếm đoạt code từ một code bearer, trở thành bất tử, đồng thời miễn nhiễm với tất cả các Geass khác. Tuy nhiên, khi đã có code, họ sẽ không thể sử dụng Geass được nữa. Mỗi Geass đều có những giới hạn nhất định về thời gian, phạm vi và cách thức sử dụng, đồng thời cũng có thể bị các yếu tố khách quan tác động. Geass không phải lúc nào cũng tuyệt đối, có những trường hợp nhân vật được kháng cự được Geass nhờ vào ý chí mạnh mẽ, mâu thuẫn nội tâm hoặc vì đi ngược lại với bản chất của họ. Ví dụ Nunnally và Euphemia từng cố chống lại mệnh lệnh của Lelouch, hay chính Lelouch từng chống lại Geass của Charles trong lúc tâm trí bị chia rẽ. Điều này tạo ra sự nguy hiểm tiềm tàng cho người sở hữu, buộc họ phải tìm cách khai thác tối đa năng lực của mình trong những tình huống cụ thể. Để sử dụng Geass hiệu quả, người sở hữu phải thật sự hiểu rõ giới hạn của nó và luôn tỉnh táo trong những tình huống căng thẳng. Geass không chỉ là một sức mạnh, mà còn là một thử thách đối với sự hy sinh và cái giá mà mỗi nhân vật phải trả để theo đuổi mục tiêu của mình. Và nó cũng là yếu tố chiến thuật ảnh hưởng rất nhiều trong cục diện mỗi trận đấu.
Tiếp đến là một loại năng lực khá độc lạ nhưng cũng thú vị không kém. Trong Undead Unluck, thế giới được vận hành bằng một hệ thống các quy tắc kỳ lạ do thần mặt trời hay Sun tạo ra. Ông thần này biến những quy tắc thành thực thể sống gọi là Uma, Unidentified Mysterious Animals. Mỗi Uma là hiện thân của một quy luật nhất định. Có loại mang tính hiện tượng như burn, thiêu đốt hay spoil, tàn rã. Có loại lại đại diện cho khái niệm trừu tượng như spring, mùa xuân hay autumn, mùa thu. Uma có một lõi ở trung tâm, đó là hình dạng thực sự của chúng. Lõi này trông giống như một quả cầu có khuôn mặt của Uma trên đó. Phá hủy nó là cách duy nhất để Uma đi đời. Ở cấp độ cao nhất của các quy tắc là nhóm Master Rules, 101 điều luật tuyệt đối. Thông thường khi một Uma bị tiêu diệt, quy tắc mà nó đại diện cũng bay màu khỏi thế giới luôn. Nhưng với Master Rules thì ngoại lệ. Dù Uma bị vô hiệu hóa, quy tắc mà nó tượng trưng vẫn tồn tại. Như trường hợp của Language. Giả sử Uma của Language có biến mất thì ngôn ngữ vẫn còn nguyên si thôi. Trong đó đứng ở vị trí tối thượng là Superior Rules, 10 thực thể là những kẻ mạnh nhất trong toàn bộ hệ thống. Đối trọng với những quy tắc đó là Negator Abilities, năng lực phủ định quy luật. Người sở hữu được gọi là Negator và đúng như tên gọi, họ có thể phủ định các định luật vật lý, khái niệm, thậm chí cả sự tồn tại. Năng lực của họ thường bắt đầu bằng yếu tố un như Undead, phủ định cái chết, hay Unluck, phủ định may mắn. Andy không thể chết, còn Fuko khiến người khác gặp tai họa nếu chạm vào cô. Điều đặc biệt là mỗi Negator chỉ có một năng lực duy nhất, không ai giống ai, và sức mạnh này thường được mở khóa sau khi ăn vài cú tuyết của cuộc đời, như một lời nguyền gắn chặt với vận mệnh. Nếu một Negator chết, năng lực của họ sẽ được truyền sang một người khác. Nhờ vậy, những quy tắc phủ định như Unavoidable hay Untruth luôn có người kế thừa, không bao giờ biến mất. Về đối tượng tác động, năng lực của các Negator được chia thành hai nhóm chính. Đầu tiên là loại tác động ngoại vi, tức là năng lực ảnh hưởng đến người khác hoặc vật thể. Loại kia là tự tác động, tức là năng lực chỉ tác động đến chính bản thân người dùng. Ví dụ điển hình là Unluck và Undead. Fuko có khả năng gây xui xẻo cho bất cứ ai chạm vào cô, còn Andy thì năng lực Undead khiến anh bất tử. Còn dựa vào cơ chế kích hoạt thì sẽ có hai loại là kích hoạt bắt buộc hay kích hoạt bị động và kích hoạt chủ động. Bị động là khi năng lực luôn tự động kích hoạt mà không phụ thuộc vào ý chí người dùng. Cả Undead và Unluck đều là dạng bị động. Chủ động là khi năng lực phủ định có thể bị điều khiển hoặc lựa chọn khi nào sử dụng. Điển hình là Untruth của Shen Xiang. Khi Shen nhìn vào ai đó với ít nhất một mắt và có cảm xúc tích cực với họ, anh có thể khiến họ hành động ngược lại với ý định ban đầu. Quan trọng hơn, năng lực của một Negator không cố định. Chúng có thể tiến hóa theo thời gian, tùy theo cách người sở hữu hiểu và khai thác. Đúng là dùng lâu thành thạo, cộng thêm việc các năng lực có thể kết hợp với nhau trong chiến đấu. Undead Unluck tạo nên một hệ thống sức mạnh cực kỳ sáng tạo, biến hóa và không ngừng mở rộng. Trong Undead Unluck thì năng lực phủ định giống như một bi kịch hơn là một món quà. Ngược lại với My Hero Academia, mọi người đều mang trong mình một năng lực đặc biệt. Hầu hết đều nhìn nhận nó là một điều may mắn, đến mức ai không có năng lực thì sẽ bị bully và kỳ thị. Hệ thống sức mạnh trong My Hero Academia được xây dựng xoay quanh quirks, hay còn gọi là các năng lực dị thường. Đây là những khả năng siêu nhiên bộc phát ở con người như một bước tiến hóa mới. Nguồn gốc của quirk bắt đầu từ một hiện tượng kỳ lạ ở Trung Quốc, nơi một đứa bé phát sáng được sinh ra. Em bé đầu tiên được ghi nhận có năng lực. Từ đó, hàng loạt người trên khắp thế giới bắt đầu phát triển những siêu năng lực riêng. Khoảng 80% dân số trên thế giới trong My Hero Academia có sở hữu quirks. Một chi tiết thú vị củng cố giả thuyết quirk liên quan tới tiến hóa là tất cả người sở hữu quirk chỉ có một khớp ở ngón chân út, thay vì hai khớp như người bình thường. Việc mất đi khớp thừa khiến cơ thể của một người thon gọn hơn, một khía cạnh thứ cấp của quá trình tiến hóa của con người do sự xuất hiện của quirk mang lại. Quirk có thể được kế thừa từ cha mẹ hoặc tạo ra một năng lực hoàn toàn mới do sự kết hợp giữa hai quirk trước đó. Điển hình là Todoroki Shoto với khả năng điều khiển cả lửa lẫn băng. Quirk thường bộc lộ trước năm 4 tuổi, có khi ngay lúc mới sinh, nhưng cũng có trường hợp phải đến tuổi dậy thì mới phát triển. Sau khi có quirk, việc rèn luyện là rất quan trọng, vì đây là phần mở rộng của cơ thể, có thể mạnh lên hoặc bị xuống cấp nếu lạm dụng. Tuy vậy, một số quirk không thân thiện với chính cơ thể của người dùng, buộc họ phải dùng thiết bị hỗ trợ hoặc chịu đựng các tác dụng phụ không hay ho gì mấy. Mỗi cá nhân thường chỉ sở hữu một quirk duy nhất và năng lực này không thể thay đổi hay bổ sung theo cách tự nhiên. Tuy nhiên, quirk vẫn có thể rèn luyện, nâng cấp hoặc biến đổi hình thái nếu người dùng luyện tập đúng cách. Cơ thể con người cũng phát triển để tự thích nghi với quirk. Ví dụ như người có thể phun ra lửa sẽ không bị bỏng miệng. Tuy nhiên, không phải ai cũng phù hợp 100% với năng lực của mình. Có những trường hợp quirk gây hại cho chính chủ nhân, buộc họ phải sử dụng thiết bị hỗ trợ hoặc sống chung với rủi ro. Về phân loại,
Quirk được chia thành 3 nhóm chính. Nhóm đầu tiên là Emitter, kích hoạt. Đây là loại phổ biến nhất, cho phép người dùng phát động hoặc điều khiển năng lượng hoặc vật chất. Ví dụ như Uraraka với năng lực điều khiển trọng lực hay Todoroki với khả năng kiểm soát băng và lửa. Loại thứ hai là Transformation, biến đổi, cho phép người dùng biến đổi cơ thể trong thời gian nhất định. Điển hình là khả năng cường hóa của Kirishima hoặc biến khổng lồ của Mount Lady. Loại cuối cùng là Mutant, đột biến. Năng lực này tác động vĩnh viễn lên hình thể, khiến người sở hữu trông khác thường, chẳng hạn như Floppy với ngoại hình giống ếch hay Hilda với động cơ ở chân. Sở hữu Quirk đột biến đồng nghĩa với việc sống chung với nó cả đời, dù phải chấp nhận nhiều cái bất tiện không thể tả. Tưởng tượng bạn có một cái đuôi gắn vào mông xem, là đồ của bạn mặc lúc nào cũng phải bị khoét một cái lỗ ngay sau mông luôn chứ, khổ thật. Chính vì những đặc trưng riêng biệt trong năng lực của mỗi người nên Quirk không chỉ là sức mạnh, mà nó còn là dấu ấn cá nhân của từng nhân vật trong thế giới của My Hero Academia nữa. Giờ thì chuẩn bị ra khơi vẫy cờ đầu lâu thôi. Tôi sẽ dẫn các bạn ra biển làm cướp cùng với One Piece. Hai trong số những yếu tố cốt lõi tạo nên hệ thống sức mạnh đặc trưng của thế giới này chính là Trảo Ác Quỷ và Haki. Trảo Ác Quỷ là một trong những thứ quyền năng nổi bật trong One Piece. Trái này không phải trái cây bình thường mẹ bạn hay mua ở ngoài chợ, mà nó mang lại cho những người sở hữu chúng những năng lực phi thường, từ khả năng điều khiển các nguyên tố tự nhiên như lửa hay băng cho đến việc biến hình thành động vật hay thậm chí là thay đổi hoàn toàn cấu trúc cơ thể. Tất cả đều có thể hiện thực hóa. Trảo Ác Quỷ được chia thành 3 loại chính. Paramecia làm biến đổi cơ thể hoặc thao túng vật chất, Zoan giúp biến đổi thành động vật, và Logia cho phép hóa thân thành các nguyên tố tự nhiên, gần như bất khả xâm phạm. Tuy nhiên, cái gì cũng có cái giá của nó. Người ăn Trảo Ác Quỷ sẽ mất đi khả năng bơi và trở thành kẻ thù của đại dương. Điều này có thể trở thành điểm yếu chết người. Đời nào mà cướp biển lại không biết bơi, trong khi biển cả lại là nhà cơ chứ. Mặc dù Trảo Ác Quỷ mang lại sức mạnh siêu phàm, nhưng trong One Piece một yếu tố khác cũng được coi là yếu tố sức mạnh quyết định, chính là Haki. Không ăn được, không hái được, không mua được. Haki không phải là một năng lực có sẵn từ bên ngoài như Trảo Ác Quỷ, mà là một sức mạnh tiềm ẩn bên trong mỗi sinh vật sống. Nó là biểu hiện của ý chí, tinh thần và quyết tâm của người sở hữu. Muốn có Haki thì bạn phải trải qua đau thương, rèn luyện và nhiều lần suýt ngủm. Haki có 3 loại chính, mỗi loại đều mang lại những khả năng đặc biệt. Haki quan sát cho phép người sử dụng cảm nhận sự hiện diện, cảm xúc và thậm chí là dự đoán hành động của đối thủ. Ở cấp độ cao, nó có thể giúp người dùng nhìn thấy tương lai trong chớp mắt, giúp họ né tránh các đòn tấn công và chiến đấu một cách hiệu quả hơn. Haki vũ trang lại cho phép người sử dụng bao phủ cơ thể mình hoặc vũ khí bằng một lớp giáp vô hình, giúp tăng cường sức mạnh tấn công và phòng thủ, đồng thời có thể xuyên qua khả năng phòng vệ của Trảo Ác Quỷ, đặc biệt là với các người dùng Logia. Loại Haki này có thể khiến người dùng trở nên gần như bất khả xâm phạm khi kết hợp với các đòn tấn công mạnh mẽ. Cuối cùng, Haki Bá Vương. Đây là hàng hiếm, chỉ có ở những người có tố chất đặc biệt, ban cho người sở hữu khả năng áp đảo ý chí của kẻ khác. Những đối thủ yếu thế hơn có thể lập tức ngất đi khi bị tấn công bằng Haki Bá Vương. Còn với những đối thủ mạnh hơn, người dùng có thể tạo ra những đòn tấn công làm chấn động cả chiến trường. Haki có khả năng vượt qua mọi giới hạn, ngay cả với những người dùng Trảo Ác Quỷ mạnh nhất. Ví dụ, vua hải tặc Goldie Roger đã chinh phục cả đại hải trình mà không cần đến Trảo Ác Quỷ, chỉ với sức mạnh của Haki. Hay như Kaido cũng cho rằng Haki mới là thứ quyết định sự mạnh mẽ thực sự của một người. Haki không chỉ giúp người sử dụng có thể vượt qua các đối thủ mạnh, mà còn là yếu tố xác định khả năng lãnh đạo, quyền lực và khả năng chiến thắng trên biển cả rộng lớn. Sự kết hợp giữa Trảo Ác Quỷ và Haki tạo nên một hệ thống sức mạnh cực kỳ phong phú và đa dạng trong One Piece. Trong khi Trảo Ác Quỷ mang lại khả năng vô hạn và kỳ diệu, thì Haki lại là biểu hiện của sức mạnh nội tại và ý chí. Sức mạnh không phải lúc nào cũng đến từ bên ngoài, mà đôi khi nó đến từ chính tinh thần và sự kiên cường bên trong mỗi người. Nhắc đến JoJo's Bizarre Adventure thì người ta thường hay nhớ đến những cái meme huyền thoại, những khứa bựa nhân với nét vẽ không lẫn đi đâu được. Nhưng lần này thì chúng ta sẽ đi tìm hiểu về sức mạnh Stan của thế giới hề hước này thôi. Stan là một trong những yếu tố làm nên dấu ấn độc đáo của cả series. Về cơ bản, Stan là một thực thể siêu nhiên đại diện cho sức mạnh tinh thần và ý chí của người sở hữu. Nó không chỉ là công cụ chiến đấu mà còn là tấm gương phản chiếu cá tính, cảm xúc, thậm chí cả nỗi ám ảnh và khát vọng của mỗi nhân vật. Ai mà càng lắm drama nội tâm thì càng có tiềm năng quẩy tung vũ trụ. Có những người sinh ra đã mang Stan một cách tự nhiên thì gồm có Kakyoin, Afdol, Tonio và Kenzo. Một cách phổ biến khác để có được Stan là được đánh thức thông qua những mũi tên đặc biệt, được rèn từ một mảnh thiên thạch cổ đại mang năng lượng kỳ lạ. Nếu một người bị đâm bởi mũi tên mà sống sót, họ sẽ thức tỉnh Stan. Ngược lại, nếu ý chí không đủ mạnh, họ có thể mất mạng ngay lập tức. Trong các phần sau như Steel Ball Run và JoJo Leon, tác phẩm mở rộng thêm nhiều cơ chế khác như Devil's Palm hay War Eyes.
Những khu vực bí ẩn có thể trao sức mạnh Stand cho người có duyên, nhưng đổi lại là những cái giá không nhỏ về thể chất hoặc số phận. Một điểm thú vị là Stand có thể hoạt động độc lập với người sử dụng. Điều này cho phép người dùng điều khiển Stand từ xa, thực hiện các đòn tấn công, do thám hoặc chiến đấu chiến thuật mà không cần trực tiếp ra mặt. Nhờ đó, mỗi trận chiến trong JoJo không chỉ mang tính thể chất mà còn đòi hỏi sự tính toán chiến lược và óc sáng tạo rất cao. Người sử dụng phải tận dụng tối đa năng lực Stand của mình và đồng thời phải đoán được điểm yếu, đặc tính, thậm chí là logic hoạt động của Stand đối phương. Stand có thể được phân loại sơ bộ theo nhiều cách. Ví dụ, Stand cận chiến, Stand tầm xa hoặc Stand phi vật lý. Đặc biệt, mỗi Stand thường có chỉ số năng lực như Power, sức mạnh, Speed, tốc độ, Range, tầm hoạt động, Durability, độ bền, Precision, độ chính xác và Potential, tiềm năng phát triển. Tuy nhiên, đừng để các chỉ số đánh lừa, vì trong JoJo, chiến thắng không chỉ đến từ sức mạnh mà còn từ cách dùng sức mạnh đó như thế nào. Stand vượt lên trở thành biểu tượng là vì nó không chỉ là sức mạnh đơn thuần. Stand thường trưởng thành theo nhân vật. Khi một người thay đổi về tư duy, niềm tin hay cảm xúc, Stand của họ cũng có thể tiến hóa, biến đổi hình thức và năng lực. Ví dụ như Gold Experience Requiem, Task Act 4 hay Killer Queen Bites the Dust. Tất cả đều là kết quả của quá trình bẻ gãy giới hạn của bản thân nhân vật. Tóm lại, Stand trong JoJo's Bizarre Adventure là một hệ thống sức mạnh đặc biệt và phức tạp, nơi không chỉ có sức mạnh mà còn có chiến thuật và tâm lý. Đó là lý do tại sao các trận chiến trong JoJo luôn mang đến sự căng thẳng, kịch tính và đầy bất ngờ, làm cho bộ manga này trở thành một trong những tác phẩm kinh điển của thế giới manga. Tiếp theo là một sức mạnh cực kỳ mở lem theo đúng như đèn luôn. Trong Toriko, sức mạnh cốt lõi chi phối mọi sinh vật và trận chiến chính là Appetite Energy, hay còn gọi là năng lượng ẩm thực. Đây không chỉ đơn thuần là một dạng sức mạnh, mà là một năng lượng nền tảng của vũ trụ, tồn tại từ thuở sơ khai, gắn liền với bản năng sinh tồn và khát khao ăn uống của mọi sinh vật. Nó là cội nguồn sinh ra tế bào ẩm thực, thứ mang lại sức mạnh, khả năng tiến hóa và chiến đấu cho các sinh vật trong Toriko. Cách sử dụng năng lượng ẩm thực rất đặc biệt. Bằng cách tập trung cảm giác đói khát mãnh liệt và ham muốn săn mồi, các sinh vật hoặc con người có thể phát ra năng lượng này từ cơ thể, tạo thành các dạng tấn công, phòng thủ hoặc hỗ trợ khác nhau. Những ai đứng trên đỉnh chuỗi thức ăn, tức là kẻ mạnh nhất trong thế giới, mới có thể điều khiển loại năng lượng này một cách thuần thục. Khi được kích hoạt, năng lượng này thường phát ra dưới dạng ánh sáng rực rỡ hoặc tia sét, thậm chí có thể quét sạch cả sinh vật lẫn nguyên liệu cao cấp. Một điểm đặc trưng là người sử dụng có thể hóa hình năng lượng thành vũ khí như dao, nĩa, muỗng, đũa vân vân, vừa mang hình dạng đặc trưng, vừa mô phỏng đặc tính vật lý của vật thật. Ví dụ, Toriko có thể tạo ra dao và nĩa bằng năng lượng để chém đứt mọi nguyên liệu. Nhưng nếu gặp nhiệt độ quá cao, chúng có thể tan chảy giống như kim loại thật. Thậm chí ở cấp độ cao hơn, năng lượng còn có thể hóa thành sinh vật sống như cú đấm hóa sói khổng lồ của Jiro. Ngoài ra, năng lượng ẩm thực còn có thể được truyền thẳng vào các bộ phận cơ thể, giúp tăng cường sức mạnh và thậm chí tạo ra những đột biến có lợi. Ví dụ, Sunny có thể truyền năng lượng này vào tóc. Khi đó, tóc của Sunny không chỉ trở nên mạnh mẽ và gần như bất hoại, mà còn sở hữu cơn đói khủng khiếp với hàng triệu hàm răng siêu nhỏ mọc dọc theo từng sợi. Tuy nhiên, việc kiểm soát loại sức mạnh này rất khó khăn vì cái nết tham ăn của mái tóc luôn chống lại ý chí của Sunny và có nguy cơ nuốt luôn chính cơ thể anh ta. Ở mức tối thượng, khi Appetite Energy được vũ khí hóa hoàn toàn, nó sẽ hiện hình thành những sinh vật khổng lồ, hàm răng chết chóc hay dã thú điên cuồng, thể hiện bản chất tham ăn vô độ. Những chiêu thức như Rising Wolf Guinness Punch hay Dinner of Kings là minh chứng cho sự khủng khiếp của năng lượng này. Không chỉ cắn xé mục tiêu từ bên ngoài mà còn có thể chui vào bên trong cơ thể con mồi để ngấu nghiến từ bên trong. Một loại sức mạnh kỳ quặc không kém là trong Tengen Toppa Gurren Lagann chính là Spiral Power, năng lượng xoắn ốc. Nhắc đến xoắn ốc là tôi lại nhớ ngay đến Junji Ito với quả truyện Quá là Đạt. Nhưng may mắn là năng lượng xoắn ốc trong Gurren Lagann không ám ảnh như thế. Spiral Power là sức mạnh của sự tiến hóa. Nguồn sức mạnh này bắt nguồn từ cấu trúc xoắn kép của DNA, đặc trưng của các sinh vật có khả năng sinh sản tự nhiên như con người. Chính khả năng tiến hóa và sinh sản này cho phép họ tạo ra Spiral Power, kết nối họ với vũ trụ và thúc đẩy sự phát triển không giới hạn. Spiral Power là biểu tượng cho tiềm năng vô hạn bên trong mỗi cá thể. Nó cho phép người sử dụng vượt qua mọi rào cản vật lý, tạo ra vật chất từ ý chí và thậm chí thao túng không gian, thời gian. Sức mạnh này không có giới hạn cố định mà tăng trưởng theo niềm tin, quyết tâm và khả năng vượt qua nghịch cảnh của người sử dụng. Simon, nhân vật chính của câu chuyện, là minh chứng sống động cho điều này khi anh từ một cậu bé nhút nhát trở thành người có khả năng đối đầu với những thế lực hủy diệt vũ trụ. Tuy nhiên, không phải ai cũng có thể khai thác Spiral Power. Các sinh vật nhân tạo như Beastman do không có khả năng sinh sản tự nhiên, không thể tiến hóa và do đó không thể tạo ra năng lượng này. Điều này khiến họ trở thành những công cụ bị giới hạn, không thể đạt được tiềm năng thực sự như con người.
Đối lập với Spiral Power là Anti-Spiral, một chủng loài từng là sinh vật có cấu trúc xoắn kép nhưng đã từ bỏ tiến hóa để ngăn chặn cái gọi là Spiral Nemesis, sự hủy diệt vũ trụ do sự phát triển không kiểm soát của Spiral Power. Họ trở thành lực lượng phản tiến hóa, tìm cách tiêu diệt mọi sinh vật xoắn ốc để bảo vệ vũ trụ khỏi sự sụp đổ. Như tên gọi của nó, chúng cũng hành động để đàn áp các nền văn minh khác, sử dụng Spiral Power, vì sợ rằng chúng cũng có thể trở thành mối đe dọa cho vũ trụ nếu không được kiểm soát. Vì Spiral Power xuất phát từ ý chí của người sử dụng, Anti-Spiral có xu hướng sử dụng các chiến thuật được thiết kế riêng để gây ra nỗi sợ hãi, tuyệt vọng và vô vọng cho ý chí của kẻ thù. Hệ thống sức mạnh trong Gurren Lagann không chỉ là công cụ để tạo ra những trận chiến mãn nhãn, mà còn là phép ẩn dụ sâu sắc về khát vọng không ngừng vươn lên của con người. Nó khuyến khích chúng ta tin tưởng vào bản thân, dám mơ ước và không bao giờ từ bỏ, bởi chính trong những khoảnh khắc khó khăn nhất, Spiral Power hay chính là ý chí sống mãnh liệt sẽ dẫn dắt chúng ta vượt qua mọi giới hạn. Và khi nói đến những nơi mà cảm xúc, lý trí và sức mạnh bị thử thách ở mọi tầng bậc thì không đâu phù hợp hơn Tower of God. Trong thế giới này, Shinsu là một yếu tố quan trọng và gần như không thể thiếu. Không chỉ là nền tảng cho sự sống mà còn là nguồn sức mạnh chính cho người ở trong tháp. Cứ tưởng tượng ngoài đời mà không có oxy thì tẻo ngay, thì Shinsu trong tháp cũng y xì vậy. Shinsu là nguồn năng lượng xuyên suốt mọi tầng của tòa tháp, đóng vai trò quyết định trong các cuộc chiến đấu và thử thách mà nhân vật phải đối mặt. Tòa tháp là một công trình khổng lồ và bí ẩn. Bất kỳ ai đạt đến đỉnh tháp sẽ được ban cho bất kỳ điều gì họ mong muốn, dù đó là tiền bạc, quyền lực, danh vọng hay thậm chí là sự bất tử. Mỗi tầng của tháp chứa đựng những thử thách khắc nghiệt mà những người tham gia phải vượt qua để tiến lên. Tháp không chỉ là một nơi sinh sống của hàng triệu sinh vật mà còn là biểu tượng cho quyền lực tối cao và tham vọng vô hạn. Shinsu có mặt khắp mọi nơi trong tháp, từ tầng thấp nhất cho đến đỉnh cao nhất. Và mỗi tầng của tháp đều có sự khác biệt về mật độ và loại Shinsu. Đặc biệt, Shinsu không chỉ có mặt ở dạng khí hay lỏng mà còn có thể biến thành các hình thức vật chất khác nhau như lửa, nước, ánh sáng, điện, tạo ra một hệ thống phép thuật vô cùng linh hoạt. Mỗi cá nhân trong tháp đều có thể sử dụng Shinsu, nhưng khả năng kiểm soát và vận dụng Shinsu của họ phụ thuộc vào bản lĩnh, kỹ năng và năng lực tự nhiên của mỗi người. Shinsu không chỉ là một loại năng lượng thụ động mà còn có khả năng biến hóa, tạo ra những sức mạnh phi thường và phong phú, phục vụ cho những mục đích rất đa dạng từ tấn công, phòng thủ cho đến việc hỗ trợ sinh hoạt hàng ngày. Đây là lý do tại sao Shinsu trở thành yếu tố quyết định sự sống còn của những ai muốn leo lên các tầng cao của tháp. Để sử dụng Shinsu, người sử dụng phải học cách điều khiển thông qua Shinsu Manipulation, tức là kỹ thuật làm chủ được Shinsu. Kỹ thuật này cho phép người sử dụng thao túng Shinsu để biến nó thành các dạng vật chất hữu hình, ví dụ như lửa để tấn công, nước để phòng thủ, hoặc thậm chí là ánh sáng để gây rối loạn kẻ thù. Mỗi người trong tháp có thể sử dụng Shinsu theo nhiều cách khác nhau, từ việc đơn giản là sống sót cho đến việc đạt được sức mạnh vô song. Chính sự linh hoạt và đa dạng của Shinsu đã làm cho hệ thống sức mạnh trong Tower of God trở nên thú vị và đầy thách thức, tạo nên một thế giới nơi quyền lực và sự khát khao mạnh mẽ không ngừng thúc đẩy những cuộc chinh phục. Và bây giờ, hãy đến với một thứ năng lực không phải tiềm ẩn, cũng không phải qua luyện tập. Hãy tưởng tượng bạn sẽ được ban cho một thứ sức mạnh theo đúng những gì mà bản thân bạn mong muốn. Trong Big Order là những năng lực siêu nhiên mà con người có thể sở hữu, và chúng được tạo ra từ chính ước muốn sâu thẳm nhất của họ. Đó là một dạng sức mạnh đặc biệt mà một cá nhân có thể kích hoạt khi gặp được Daisy, một chương trình có thể tương tác với mong muốn của mọi người và thông qua đó trao cho họ một sức mạnh phản ánh đúng ước nguyện của họ. Chẳng hạn, nếu ước mơ của bạn là bảo vệ người thân, bạn có thể có được năng lực chữa trị. Mỗi order là duy nhất và được hình thành dựa trên ước muốn hoặc ý chí của người sử dụng. Không có hai order nào giống nhau vì mỗi người sẽ có một khát vọng khác biệt. Điều này tạo ra một hệ thống sức mạnh cực kỳ đa dạng trong Big Order. Có người sử dụng order để chữa lành vết thương, có người có thể thao túng thời gian, có người thậm chí có thể điều khiển cơ thể của người khác thông qua giấc mơ. Những khả năng này không chỉ là siêu năng lực thông thường mà chúng hoàn toàn dựa vào sự tập trung và mong muốn của người sở hữu. Một trong những đặc điểm nổi bật của order là dấu hiệu nhận diện. Mỗi người sở hữu order sẽ có một dấu ấn ở lòng bàn tay trái. Dấu ấn này phát sáng khi năng lực được kích hoạt, cho thấy order đang hoạt động. Khi một người sử dụng order, họ phải tập trung vào mong muốn của mình và năng lực sẽ được triệu hồi. Tuy nhiên, mỗi order đều có những điều kiện hoặc hạn chế nhất định. Ví dụ, một số order có thể hoạt động trong một phạm vi rất nhỏ, trong khi những order khác có thể ảnh hưởng đến toàn bộ thế giới, như trường hợp của Hoshigami Eiji với order Bind Dominator. Nhìn chung, hệ thống order không chỉ là một tập hợp các sức mạnh, mà nó còn phản ánh những khát vọng sâu thẳm nhất của con người. Chính vì vậy, sức mạnh của order không chỉ là một vũ khí, mà còn là một trách nhiệm đối với người sở hữu và cả với thế giới xung quanh họ.
Vậy là ta đã cùng nhau chu du qua hàng loạt thế giới kỳ ảo, nơi mỗi bộ anime manga lại kiến tạo nên một hệ thống sức mạnh riêng biệt với đa dạng nguồn gốc, từ những nguồn năng lượng siêu nhiên, công nghệ giả tưởng cho tới cả ý chí, cảm xúc và tâm linh. Dù có khác nhau về cách thể hiện, nhưng tất cả các sức mạnh đều không đơn thuần chỉ là để đánh bại kẻ thù, mà còn để thể hiện bản ngã, lý tưởng và hành trình trưởng thành của từng nhân vật. Và chính sự đa dạng sáng tạo ấy đã tạo ra sức hút không chỉ nằm ở những trận chiến nảy lửa, những kèo chơi cần não, mà còn là những cuộc đối thoại sâu sắc về con người. Theo bạn thì sức mạnh nào là bá đạo và để lại cho bạn nhiều ấn tượng nhất? Hãy comment cho chúng mình biết ở phần comment phía dưới nhé. Còn bây giờ thì nếu thấy hay, nhớ để lại một like và một share để ủng hộ chúng mình. Đừng quên bấm nút subscribe để nhận thông báo và nhớ đăng ký cả hội viên để không bỏ lỡ những video hấp dẫn phía sau. Cảm ơn các bạn đã xem video. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. See ya!